Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Chủ đề hôm nay của mình sẽ là hành trình chinh phục ước mơ trở thành đầu bếp của một chú chuột có tên Remy. Les rêves des amoureux sont comme le bon vin, ils donnent de la... Ratatouille, một bộ phim hoạt hình có tựa phim là tên của một món rau củ hầm. Một món ăn vô cùng đơn giản, nhưng cốt truyện, hiệu ứng hình ảnh và đặc biệt là phần âm nhạc đi kèm lại vô cùng sáng tạo và tinh tế. Cũng như nhiều bộ phim hoạt hình khác của Pixar, nội dung phim được chia thành 4 giai đoạn, bắt đầu với vài dòng giới thiệu về bối cảnh, nhân vật. Giai đoạn 2 là hành trình chinh phục ước mơ, tiếp đến là thử thách, và cuối cùng là khi ước mơ thành hiện thực. Được sáng tác bởi nhạc sĩ Michael Giacchino, bộ phim mở đầu bằng bản nhạc La Festa, bản nhạc có lời duy nhất trong phim. Phần giới thiệu về Remy đến với chúng ta sau đó bằng bản nhạc This Is Me. This is me. I think it's apparent I need to rethink my life a little bit. Là một chú chuột với vị giác tuyệt vời, nhưng cũng vì là một chú chuột nên tài năng của chú chỉ được sử dụng cho mục đích kiểm tra xem món ăn nào có độc cho những chú chuột khác trong đàn. Mình vẫn nghe được tiếng bước chân chuột trong những phân đoạn như vậy. Và đồng thời cũng cảm nhận được sự tẻ nhạt hàng ngày của Remy trong phần giai điệu kéo dài sau đó. Một phân cảnh ấn tượng khác là khi Remy nếm món phô mai và dâu. Mỗi món sẽ có một âm thanh riêng. Và khi kết hợp lại thì âm thanh cũng sẽ kết hợp lại với nhau. Sau đó một biến cố bất ngờ ập đến và cũng đồng thời tạo ra bước ngoặt cho bộ phim. Remy và gia đình bị truy đuổi. Giai điệu của phần này vội vã, gấp rút, kết hợp với bộ gõ để mang lại hiệu ứng đàn chuột đang hối hả trốn chạy. Ở cuối bài hát, các nhạc cụ dần mờ đi. Và đó cũng là lúc mình nhận ra Remy đã lạc mất gia đình mình. Hành trình chạm đến giấc mơ của Remy cũng bắt đầu từ đây. Trong cái rủi lại có cái may, Remy lạc đàn, xa nhà, tuyệt vọng, nhưng lại đang ở giữa Paris, ngay trong quán ăn huyền thoại Gusto. Bản nhạc tiếp theo là World Rock. Tuy ngắn nhưng là sự kết hợp của nhiều giai điệu khác nhau tùy theo bối cảnh đằng sau bức tường. Và kết thúc bằng giai điệu không lời của bản La Festa khi Remy nhận ra rằng bao lâu nay cậu đang ở bên dưới Paris. Khi tìm được nhà hàng Gusto, trải qua một vài phân cảnh kịch tính, cậu làm quen được với Linguini, chàng đầu bếp trẻ hậu đậu. Cả hai quyết định hợp tác để thực hiện ước mơ trở thành đầu bếp. Với tài năng của Remy, những thành công ban đầu cũng bắt đầu đến, nhưng kéo theo sau đó là những mâu thuẫn tình bạn giữa Linguini và Remy. Cộng thêm sự thử thách đến từ nhà phê bình ẩm thực Anton Ego.
thì đây là một nhân vật thú vị. Ban đầu mỗi khi xuất hiện, âm nhạc đi kèm với Ego toàn là những bản nhạc u ám, tông màu cũng vô cùng tối tăm. You are Monsieur Linguini. Pardon me for interrupting you. Vào những giờ phút khó khăn, tình bạn lại tạo nên kỳ tích. Remy quay lại cùng với đàn chuột để giúp Linguini chuẩn bị bữa tối cho Ego. Bản nhạc lúc chuẩn bị mang tên Dinner Rush, giai điệu theo kiểu hành khúc, cũng đồng thời phản ánh đúng tinh thần gấp rút, căng thẳng của căn bếp lúc đó. Và tiếp theo là cảnh Ego nếm món ratatouille. Lần đầu tiên trong phim, màu sắc dành cho nhân vật này thay đổi, và âm nhạc cũng dịu dàng trở lại khi ông ấy nhớ về tuổi thơ. Và từ lúc nếm miếng ratatouille nhiệm màu đó đến cuối phim, tông màu và âm nhạc dành cho Ego cũng thay đổi. Và đây cũng là phân cảnh đánh dấu giai đoạn cuối cùng trong phim, khi ước mơ trở thành sự thật. Sau cùng, Remy cũng thực hiện được ước mơ của mình và trở thành một đầu bếp thực thụ. Một bộ phim dùng một câu chuyện kỳ lạ về đam mê của một chú chuột để gửi một thông điệp cho những đam mê đời thật mà ai cũng có hoặc từng có. Thông điệp này có thể tóm tắt bằng lời bình của Ego vào cuối phim, và lời bình này cũng sẽ khép lại tập hôm nay của chúng ta. Trong quá khứ, tôi không hề giấu giếm sự xem thường của tôi đối với khẩu hiệu nổi tiếng của bếp trưởng Gusto: ai cũng có thể nấu ăn. Nhưng tôi nhận ra rằng chỉ lúc này đây tôi mới thực sự hiểu được ý của ông ấy. Không phải tất cả mọi người đều có thể trở thành một nghệ sĩ lớn, nhưng một nghệ sĩ lớn có thể đến từ bất cứ đâu.